Phù trợ là những người thường giúp đỡ mình mà không có bất kỳ lý do nào, cũng như không cần sự hồi báo. Nếu được quý nhân phù trợ, cuộc đời bạn sẽ suôn sẻ và có phần thuận lợi hơn bình thường. Đời người là một chặng đường gập ghềnh, mấp mô. Thường những lúc khó khăn, người ta luôn muốn có được một người mà bản thân có thể tin tưởng, giúp bản thân tốt lên, khiến con đường trước mắt trở nên thuận lợi. Nhưng rất nhiều khi, quý nhân chính là người ở ngay bên cạnh ta mà ta không trân trọng, thường bỏ quên mất. Thứ nhất, người dám góp ý chỉ ra sai lầm của bạn. Ai cũng đều thích nghe những lời nói tán thưởng khen ngợi, còn lời nói góp ý phê bình thì lại thường khiến người ta cảm thấy không thoải mái. Đó là bởi vì lời thật mất lòng, nhưng thuốc đắng giã tật. Có những người nói lời thật là vì hy vọng bạn xuất sắc hơn, ưu tú hơn nữa, nên mới không đố kỵ mà chỉ ra sai lầm của bạn. Người dám chỉ ra thiếu sót của bạn chính là người quan tâm đến bạn, lo lắng bạn phạm phải sai lầm. Người dám chỉ ra thiếu sót của bạn cũng là người cảm thấy có trách nhiệm giúp bạn ngày càng tiến bộ hơn. Họ còn phải là người nhiệt tâm, không sợ hãi mất lòng. Vậy thì họ chính là quý nhân của bạn. Thứ hai, người giỏi nhìn ra ưu điểm của bạn. Người có thể phát hiện ra tài năng ưu điểm của bạn, tán thưởng và khích lệ sở trường của bạn, khai thác khả năng tiềm tàng của bạn chính là quý nhân của bạn. Người như vậy có thể mang đến cho bạn một loại lạc quan, khiến tâm tình của bạn cởi mở hơn, tạo ra sức mạnh hướng về phía trước. Có thể tán thưởng và khích lệ người khác chính là một loại tu dưỡng, một loại mỹ đức. Người như vậy sẽ không ghen tị hoặc đố kỵ với bạn, cũng không coi bạn là người đối địch và phủ nhận giá trị của bạn. Quý nhân như vậy bạn cần phải trân trọng. Thứ ba, người kéo bạn thoát khỏi nghịch cảnh. Ngày nay, giúp người trong lúc hoạn nạn, tặng than trong ngày đông giá rét là những việc khó xảy ra. Cho nên, khi bạn rơi vào nghịch cảnh, người chủ động ra tay giúp đỡ, kéo bạn thoát ra thì nhất định là quý nhân. Có đôi khi, nghịch cảnh giúp hoàn thiện một con người, nhưng cũng có những người lâm vào nghịch cảnh không thoát ra được và trượt dốc. Người có thể giúp bạn trong lúc hoạn nạn, không sợ gặp phải phiền toái, cho bạn một con đường hy vọng, thì đúng là một người có tâm tính tốt và lương thiện. Thứ tư, người hết lòng tuân thủ lời hứa với bạn. Người xưa có câu, lời nói gói vàng, cho nên người hết lòng tuân thủ lời hứa của mình thường là người cao quý. Người như vậy đáng kết thâm giao và đáng tin cậy. Trong thời đại này, vì lợi ích mà tín và nghĩa dường như không còn được nhiều người coi trọng. Nhưng quý nhân chân chính chỉ cần nói lời sẽ toàn lực thực hiện. Đó là bởi vì họ coi trọng lời hứa với bạn, coi trọng bạn. Lời nói và việc làm của người ấy sẽ trở thành tấm gương tốt cho bạn, vô hình chung mà ảnh hưởng tốt đến bạn, lâu dần sẽ mang đến tài phú vô hình cho bạn. Thứ năm, người truyền lại kinh nghiệm nhân sinh cho bạn. Kinh nghiệm nhân sinh là thứ vô cùng quý giá. Không phải ai cũng nguyện ý sẵn sàng chia sẻ kinh nghiệm của bản thân mình cho người khác. Cho nên, người sẵn sàng truyền lại kinh nghiệm cho bạn là người có tấm lòng quảng đại. Họ muốn bạn đi con đường trước mắt thuận lợi hơn, coi trọng tương lai của bạn. Đồng thời, họ cũng biết những chỗ còn thiếu sót của bạn và muốn bù đắp, hỗ trợ những điểm yếu đó. Thứ sáu, người luôn tin tưởng và không bỏ rơi bạn. Nếu như trong cuộc đời bạn gặp được người luôn tin tưởng, không dễ dàng bỏ rơi bạn, thì người đó chính là quý nhân của bạn rồi. Người luôn tin tưởng và ở bên bạn sẽ cho bạn động lực và sức mạnh rất lớn. Đôi khi, cho dù năng lực của bạn có thể không cao, nhưng nhờ sự tin tưởng của người khác, bạn vẫn có thể trở thành người xuất chúng. Có một câu chuyện như sau. Có một anh chàng nọ lang thang nhiều ngày tìm việc mà vẫn chưa có việc làm vừa ý. Những công việc như bốc vác hay quét dọn thì anh ta cho rằng quá tầm thường, không xứng với mình. Trong lúc chán nản, nhìn thấy một ông thầy bói,
Anh ta đến để nhờ ông ta xem cho mình. Ông thầy bói nói: "Chúc mừng cậu." Trán thẳng, tai tròn, khóe miệng hướng lên, mũi dày cân xứng. Không đại phú đại quý cũng là bậc giàu sang, chẳng qua là chưa gặp thời vận đó thôi. Anh chàng mừng rỡ và hỏi thầy bói: "Thật sao? Vậy bao giờ thời vận của tôi mới đến?" Ông thầy bói phán: "Sắp rồi, số anh vất lên là nhờ có quý nhân phù trợ. Thành công chỉ còn tính bằng ngày thôi. Anh cứ về nhà chờ đợi, quý nhân sẽ đến." Anh chàng nghe vậy thì mừng rỡ, vội chạy về nhà chờ quý nhân đến. Trong thời gian anh ta ở nhà thì có một người hàng xóm đến nhờ anh ta đi biển thay cho một người trong đoàn. Nhưng anh chàng từ chối với lý do: "Tôi đang đợi quý nhân đến giúp đỡ đây, chứ đi thuyền với nhà thím, lương lậu tuy có cao đấy, nhưng làm sao giàu nổi." Người hàng xóm nghe vậy thì chán nản bỏ đi. Anh ta chờ mòn mỏi thêm một thời gian nữa thì có hai người bạn đến rủ đi đánh hàng. Nhưng anh ta cũng từ chối, túng thiếu đến mức không còn gì để ăn. Anh chàng này tức giận và chạy đến tìm ông thầy bói để mắng ông ta lừa mình. Ông thầy bói bình tĩnh hỏi anh chàng là: "Trong những ngày anh ở nhà, có ai đến tìm anh không?" Thì anh ta nói: "Có ai đâu, chỉ có một bà thím hàng xóm sang kêu tôi đi thuyền và hai đứa bạn đến rủ đi đánh hàng. Nào có thấy ai đem đến cơ hội lợi lộc gì đâu mà đổi đời." Ông thầy bói nghe vậy bèn giải thích cho anh ta: "Vậy là anh đã bỏ lỡ mất hai cơ hội đi qua trước cửa rồi còn gì." Anh chàng ngơ ngác nói: "Vậy chẳng lẽ theo ý ông, mấy người chài lưới phụ việc đó mà là quý nhân của tôi sao?" Ông thầy bói nói: "Đúng vậy, có quý nhân phù trợ, tức là tuy họ không mang đến tiền bạc cho anh, nhưng họ mang đến những cơ hội để anh làm việc. Vì không ai ngoài chính bản thân anh mới có thể làm giàu cho chính mình. Nếu anh biết chớp lấy nó, dùng sức lao động của mình để tự cải biến hoàn cảnh, anh sẽ tự thay đổi số phận của mình." Đến lúc này, anh chàng mới vỡ lẽ ra: "Trời, thế mà mình cứ nằm chờ quý nhân đem tiền bạc đến cho mình." Quý nhân là những người mang đến cho bạn cơ hội, nhưng chính bản thân bạn phải là người cố gắng phấn đấu, chứ quý nhân không phải là người mang vàng bạc đến tận nhà cho bạn. Mọi người trên thế giới này đều phải làm việc thì mới có thể có được cuộc sống ấm no và dư dả. Trong biển người mênh mông, chỉ có tĩnh tâm lại, chúng ta mới có thể phát hiện chính xác quý nhân của đời mình. Cho nên, gặp được quý nhân, chúng ta nhất định phải trân trọng và cảm ơn họ. Gặp được người đối tốt với chúng ta, đó chính là phúc khí và may mắn của chúng ta. Bởi vậy, chúng ta càng phải cố gắng, nguyện ý để trở thành quý nhân của người khác. Có như vậy mới không cô phụ quý nhân mà ta đã gặp được trong đời. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Nếu yêu mến ngôn tình, các bạn đừng quên bấm like, share và subscribe kênh để theo dõi những video mới nhất của ngôn tình nhé. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại các bạn.